Ta thường dạy con thành công bằng con số, nhưng đã bao giờ bạn dạy con đo lường giá trị con người bằng sự tử tế? Hôm nay, qua câu chuyện cảm động của người cha trên chiếc xe lăn và cậu con trai nhỏ, chúng ta sẽ hiểu rằng sự tử tế không chỉ cứu một cuộc đời, mà còn là ánh sáng bền bỉ nhất dẫn lời chúng ta đi qua mùi bão giông. Phần 1. Câu hỏi dưới ánh đèn vàng. Buổi tối hôm đó, căn phòng khách nhỏ ngập trong ánh đèn vàng ấm áp. Tiếng kim đồng hồ tích tắc đều đặn trên tường càng làm không gian thêm phần tĩnh lặng và bình yên. Ông bố ngồi lặng lẽ trên chiếc xe lăn quen thuộc bên cửa sổ, đôi mắt hiền từ dõi theo cậu con trai nhỏ, bé Gấu, đang thu dọn đống đồ chơi trên thảm. Gấu dừng tay, ngước lên nhìn bố với vẻ mặt đầy tự hào. Cậu bé 7 tuổi có đôi mắt sáng rực, hớn hở kể lại chiến tích trong ngày của mình. Bố ơi, hôm nay ở trường lúc giờ ra chơi, bạn Minh lớp con mải chạy nên bị ngã oạch một cái rõ đâu. Các bạn khác cứ đứng cười, nhưng con đã chạy lại đỡ bạn ấy dậy đấy bố ạ. Nghe đến đó, người bố khẽ mỉm cười. Ông đưa bàn tay gầy guộc xoa đầu con, ánh mắt lấp lánh niềm vui. Bố rất vui khi nghe điều đó Gấu ạ. Con đã làm được một việc rất tốt. Cậu bé Gấu nghiêng đầu, vẻ mặt bỗng trở nên suy tư. Cậu hỏi một câu mà có lẽ bất cứ đứa trẻ nào đang khám phá thế giới cũng sẽ thắc mắc. Nhưng mà bố ơi, sự tử tế có thực sự quan trọng lắm không ạ? Tại sao mình phải giúp người khác ngay cả khi mình không quen, hay khi chẳng ai bảo mình phải làm thế? Người bố lặng đi một chút. Ông nhìn xuống đôi chân mình đang đặt trên bàn để chân của chiếc xe lăn, rồi lại nhìn ra khoảng sân tối mờ phía ngoài cửa sổ. Những ký ức từ hàng chục năm trước bỗng ùa về như một thước phim chậm. Ông thở dài nhẹ nhõm, giọng nói trầm ấm vang lên. Gấu biết không, nếu không có những người tử tế xuất hiện đúng lúc, có lẽ bố đã không thể mạnh mẽ để đi được đến ngày hôm nay, để ngồi đây và nhìn thấy con trưởng thành như thế này. Cậu bé Gấu tròn xoe mắt, bò lại gần sát chân bố, tò mò chờ đợi. Ông bắt đầu kể, giọng kể như dẫn lối đưa hai cha con ngược dòng thời gian về những ngày tháng gian khó nhất của cuộc đời ông. Phần 2. Khi đôi chân không còn nghe lời. Bố khẽ tựa lưng vào ghế, cất giọng đều đều, đưa hai cha con mình trở về những năm tháng xa xôi. Bố kể cho con nghe đi bố, hồi nhỏ bố thế nào ạ? Hồi đó, bố cũng giống như mật ngọt bây giờ, là một cậu thiếu niên đầy hoài bão, thích chạy nhảy và đá bóng cùng bạn bè. Nhưng rồi, một cơn bạo bệnh ập đến. Bạo bệnh là sao hả bố? Bố bị ốm ạ? Ban đầu chỉ là những cơn mỏi nhức vu vơ, rồi dần dần, đôi chân bố cứ yếu đi, run rẩy và không còn nghe theo lời điều khiển của mình nữa. Đó là những ngày tháng tối tăm nhất, khi chiếc xe lăn trở thành người bạn bất đắc dĩ. Thế là bố không được đi chạy nhảy cùng các bạn nữa hả? Đúng thế, từ một cậu bé năng động, bố phải nằm một chỗ, nhìn bạn bè tung tăng đến trường qua ô cửa sổ. Nỗi mặc cảm và buồn bã khiến bố có lúc đã muốn buông xuôi, thậm chí là nghỉ học hẳn vì thấy mình trở thành gánh nặng. Tội nghiệp bố quá, thế ai đã giúp bố đi học lại ạ? Chính lúc ấy, sự tử tế của gia đình đã thắp sáng lại hy vọng. Khi bố nói bố muốn đi học lại nhưng sợ đường xa, sợ mình không làm được, thì người đầu tiên nắm lấy tay bố chính là bác cả của con. Lúc đó bác cũng chỉ là một thiếu niên. Bác bảo, đừng lo, có anh ở đây rồi. Bác cả khỏe lắm, bác cõng bố đi học phải không bố? Ừ con. Thế là suốt bao nhiêu năm tháng sau đó, hình ảnh một người anh trai gầy gò cõng em trên lưng đã trở nên quen thuộc trên con đường làng. Những ngày nắng cháy, mồ hôi bác cả rơi ròng ròng, nhưng tay vẫn giữ chặt lấy chân bố để bố không bị trượt xuống. Còn những ngày trời mưa thì sao ạ? Những buổi mưa lạnh, đường trơn trượt, bác cả bấm từng ngón chân xuống bùn để giữ thăng bằng, vừa đi vừa động viên bố. Không sao đâu, sắp đến nơi rồi, anh đưa em đi. Bác cả thương bố thật đấy. Thế còn ông bà nội thì sao ạ? Ông bà nội của con thì luôn thức khuya dậy sớm, vừa lo chạy chữa, vừa kiên nhẫn cổ vũ từng bước tiến nhỏ nhất của bố. Ông bà không bao giờ than vãn, chỉ trao cho bố những ánh mắt tin tưởng và những bữa cơm ấm áp. Bố nắm lấy bàn tay nhỏ xíu của con, xúc động nói, dạ, bố nói gì với con cơ? Con thấy đấy, sự tử tế đầu tiên trong đời bố không đến từ đâu xa lạ. Nó đến từ chính những người ruột thịt trong nhà. Nếu không có tấm lưng của bác cả, không có sự tận tụy của ông bà nội, bố đã chẳng bao giờ dám mơ đến việc được nhìn thấy bảng đen phấn trắng một lần nữa. Vâng ạ, con hiểu rồi bố ơi. Con cũng sẽ luôn yêu thương mọi người trong gia đình mình, giống như bác cả và ông bà nội. Phần 3. Những ngôi sao sáng trên con đường đến lớp. Người bố khẽ nắm lấy bàn tay nhỏ của Mật Ngọt.
Ánh mắt ông xa xăm như đang nhìn thấy lại ngôi trường cũ với những dãy hành lang dài. Ông tiếp tục kể. Khi bố bắt đầu đi học lại trên chiếc xe lăn, mọi thứ đều trở nên cao hơn và xa hơn trong mắt bố. Nhưng con biết không, chính ở đó, bố đã gặp được những người hùng không cần áo choàng. Người hùng không cần áo choàng ạ, giống như siêu nhân à bố? Ông mỉm cười, nhớ lại những giờ kiểm tra căng thẳng. Hồi đó, tay bố yếu nên viết chậm lắm. Trong khi các bạn đã nộp bài và ra sân chơi đùa, bố vẫn loay hoay với trang giấy trắng, mồ hôi vã ra vì sợ không kịp giờ. Thế nhưng thầy giáo đã bước xuống, nhẹ nhàng đặt tay lên vai bố và nói, em cứ bình tĩnh làm bài, thầy vẫn ở đây đợi em. Câu nói ấy giống như một luồng điện ấm áp giúp bố bớt run và hoàn thành bài thi của mình. Không chỉ có thầy cô mà ngay cả những người tưởng chừng như xa lạ cũng dành cho bố một sự quan tâm đặc biệt. Vậy những người khác đã giúp bố thế nào ạ? Mỗi sáng sớm, bác bảo vệ trường luôn đứng sẵn ở cổng. Vừa thấy bóng bố, bác đã mở rộng cánh cổng từ sớm và nhanh nhẹn chạy lại giúp bố đẩy xe qua những đoạn đường gồ ghề để vào tận cửa lớp. Còn những hôm gia đình bận việc, bác hàng xóm lại dắt chiếc xe máy cũ ra, đèo bố đi học với lời dặn. Học cho giỏi nhé, có bác đây rồi. Bác bảo vệ và bác hàng xóm thật là tốt bụng. Thế còn các bạn của bố thì sao ạ? Ánh mắt người bố trở nên lấp lánh hơn khi nhắc về những người bạn cùng lớp. Các bạn của bố tuyệt vời lắm Mật Ngọt ạ. Có bạn thì tranh nhau xách giúp bố chiếc cặp sách nặng trịch. Có những lúc phải di chuyển qua những bậc thềm cao hay những đoạn đường lầy lội sau cơn mưa, 3-4 bạn lại cùng nhau khiêng cả người cả xe của bố lên. Có bạn còn bảo, để tớ cõng cậu cho nhanh, rồi cứ thế bước đi hiên ngang như những hiệp sĩ nhỏ. Wow, các bạn của bố ngầu quá, y như những hiệp sĩ dũng cảm luôn. Bố nhìn sâu vào mắt con trai, giọng nói đầy xúc động. Những việc làm đó đối với họ có thể chỉ là một cái chạm tay, một lời nói khích lệ. Nhưng với bố, chúng là những món quà vô giá. Nhờ có họ, bố hiểu ra một điều. Dù đôi chân không thể đi lại bình thường, nhưng bố chưa bao giờ phải bước đi một mình trên đường đời. Dạ, và bây giờ bố cũng không bao giờ phải đi một mình đâu, vì có con luôn ở bên cạnh bố mà. Phần 4. Sức mạnh từ những điều nhỏ bé. Người bố khẽ nắm lấy bàn tay nhỏ của Mật Ngọt. Giọng ông trầm xuống, đầy vẻ chiêm nghiệm. Căn phòng khách như tĩnh lặng hơn để nhường chỗ cho những lời tâm tình của ông. Con biết không Mật Ngọt, bố nói, ánh mắt nhìn sâu vào đôi mắt trong veo của con trai. Đôi khi chúng ta cứ nghĩ phải làm điều gì đó thật vĩ đại mới là giúp đỡ người khác. Nhưng thực tế, chỉ một hành động tử tế rất nhỏ thôi cũng đủ để thay đổi cả cuộc đời của một con người đấy. Bố khẽ thở dài, một nụ cười thoáng qua trên gương mặt. Bố đã từng tự hỏi mình rất nhiều lần, nếu ngày đó gia đình mình không kiên nhẫn ở bên, nếu bác cả không sẵn lòng cõng bố trên lưng suốt những mùa mưa nắng, thì bố sẽ ra sao? Nếu ngày đó thầy cô không dành cho bố thêm vài phút quý giá để hoàn thành bài thi, hay các bạn không đưa tay ra đẩy giúp chiếc xe lăn qua những bậc thềm cao, có lẽ bố đã bỏ cuộc từ lâu rồi. Cậu bé Mật Ngọt chăm chú lắng nghe, đôi tay nhỏ siết nhẹ tay bố. Dạ, con vẫn đang nghe đây ạ. Con thương bố lắm. Người bố tiếp tục, giọng đầy xúc động. Những hành động đó giống như những viên gạch nhỏ. Một viên thì chẳng đáng là bao, nhưng nhiều người cùng đặt xuống đã xây nên một con đường vững chãi để bố bước đi. Chính sự tử tế của mọi người đã tiếp thêm cho bố sức mạnh, giúp bố tin rằng mình vẫn là một người có giá trị và không được phép đầu hàng số phận. Ông mỉm cười, chỉ tay vào chiếc máy tính trên bàn. Chính vì được nhận quá nhiều tình yêu thương như thế nên bố mới có đủ nghị lực để học tập, để làm việc và để có được mái ấm hạnh phúc với con ngày hôm nay. Sự tử tế không chỉ cứu giúp một người ở thời điểm đó, mà nó còn thắp lên một ngọn lửa hy vọng để họ bước tiếp về phía trước. Phần 5. Khi ngọn lửa được lan tỏa. Người bố khẽ xoay nhẹ chiếc xe lăn, hướng về phía chiếc bàn làm việc với bộ máy tính vẫn còn sáng đèn ở góc phòng. Ông mỉm cười, giọng nói đầy tự hào. Con thấy đấy, nhờ sự kiên nhẫn của thầy cô và những tấm lưng vững chãi của bạn bè ngày ấy, bố đã không bỏ cuộc. Sau nhiều năm nỗ lực, bố đã hoàn thành việc học và tìm được công việc thiết kế online này. Dù đôi chân không thể đi xa, nhưng đôi tay và trí óc của bố đã có thể tự nuôi sống bản thân và chăm lo cho gia đình mình. Bố của con giỏi quá. Cậu bé Mật Ngọt nhìn chiếc máy tính,
rồi lại nhìn bố với vẻ ngưỡng mộ. Bố xoa đầu con, tiếp tục kể về một ngôi nhà thứ hai của mình. Nhưng bố không chỉ làm việc cho riêng mình. Hiện tại, bố còn là người quản trị của một nhóm những người bạn khuyết tật trên mạng. Ở đó, bố chia sẻ kinh nghiệm vượt qua mặc cảm, hướng dẫn các bạn cách làm việc từ xa giống như bố, và quan trọng nhất là động viên những ai đang có ý định bỏ cuộc giống bố ngày xưa. Vậy là bố đang giúp đỡ các cô chú khác giống như thầy cô đã giúp bố ngày trước phải không ạ? Ông dừng lại một chút, ánh mắt trở nên sâu sắc hơn. Bố nhận ra một điều kỳ diệu thế này. Sự tử tế không bao giờ mất đi con ạ. Nó giống như một ngọn lửa nhỏ. Người khác đã thắp sáng ngọn lửa ấy trong lòng bố khi bố đang ở trong bóng tối. Và bây giờ, bố lại dùng chính ngọn lửa đó để sưởi ấm cho những người khác. Wow, một ngọn lửa sưởi ấm. Người bố nhìn con trai, giọng nói trầm ấm mà vang vọng. Sự tử tế cứ thế tiếp tục lan từ người này sang người khác, từ trái tim này sang trái tim khác. Nó là thứ duy nhất trên đời này, càng cho đi thì chúng ta lại càng nhận được nhiều hơn. Dạ, con hiểu rồi ạ. Con cũng muốn trở thành một ngọn lửa nhỏ tử tế giống như bố. Phần 6. Bài học quý giá nhất dành cho con. Người bố ngừng kể, không gian trong phòng khách nhỏ lại trở về với sự tĩnh lặng ấm áp. Ông nhìn con trai mình, cậu bé mật ngọt đang ngồi bệt dưới sàn, đôi mắt xoe tròn chăm chú, hai tay chống cằm suy nghĩ rất mông lung về câu chuyện vừa rồi. Bố nhẹ nhàng đẩy chiếc xe lăn lại gần hơn, đặt bàn tay ấm áp lên vai con. Ông nhìn thẳng vào mật ngọt, giọng nói dịu dàng nhưng đầy sức nặng. Con thấy đấy, cuộc đời bố là một minh chứng. Sau này lớn lên, bố không cần con phải trở thành người thông minh nhất, cũng không nhất thiết phải là người giàu có hay quyền lực nhất đâu. Ông dừng lại một chút, mỉm cười hiền hậu rồi nói tiếp. Nhưng bố mong con luôn là một người tử tế. Bởi vì tiền bạc có thể mất đi, địa vị có thể thay đổi, nhưng sự tử tế là thứ duy nhất sẽ theo con suốt cả cuộc đời. Nó là tấm hộ chiếu giúp con đi đến bất cứ đâu cũng gặp được những tâm hồn đồng điệu, và là ánh sáng giúp con không bao giờ bị lạc lối trong bóng tối. Dạ vâng ạ. Con hiểu rồi. Thảo nào sáng nay khi con giúp bạn bị ngã, bố lại vui đến thế. Người bố tiếp lời, ánh mắt lấp lánh niềm tin. Khi con tử tế với một ai đó, con không chỉ giúp họ, mà con đang gieo một hạt giống tốt vào chính tâm hồn mình. Một ngày nào đó, hạt giống ấy sẽ nở hoa và mang lại cho con niềm hạnh phúc mà không tiền bạc nào mua được. Bố xoa nhẹ mái tóc của con, khép lại câu chuyện bằng một nụ cười. Hãy nhớ nhé, mật ngọt của bố. Tử tế không phải là việc gì quá lớn lao, nó chỉ đơn giản là biết nghĩ cho người khác một chút thôi. Dạ, con nhớ rồi ạ. Con sẽ luôn là một cậu bé tử tế. Phần 7. Hạt giống nảy mầm. Sáng hôm sau, nắng dân trường nhảy nhót trên những tán lá bàng xanh mướt. Gấu tung tăng bước vào lớp, trong lòng vẫn còn vang vọng câu nói của bố tối qua. Sự tử tế mới là thứ theo con suốt cuộc đời. Giờ ra chơi, tiếng nô đùa vang lên khắp nơi. Bỗng nhiên, một tiếng xoạch vang lên ngay cạnh chỗ gấu ngồi. Một bạn nhỏ trong lớp vô ý làm đổ cả hộp bút. Những chiếc bút chì, thước kẻ văng tung tóe dưới gầm bàn. Bạn ấy lúng túng, gương mặt đỏ bừng vì ngại ngùng, vội vàng cúi xuống nhặt, nhưng đôi tay cứ run run. Chẳng đợi ai nhắc, gấu nhanh nhẹn cúi xuống, nhặt từng chiếc bút màu rồi xếp gọn gàng lại vào hộp giúp bạn. Một hành động thật nhỏ, chỉ mất chưa đầy 1 phút, nhưng nụ cười bối rối của bạn ấy đã biến mất, thay vào đó là một lời cảm ơn khe khẽ. Cảm ơn cậu nhé, gấu. Chiều hôm đó, khi vừa nhìn thấy bóng dáng quen thuộc của bố trên chiếc xe lăn đợi ở cổng trường, gấu đã chạy ùa lại, xà vào lòng bố và kể ngay. Bố ơi, hôm nay con lại giúp một bạn nhặt bút đấy. Con cảm thấy vui lắm, giống như có một mặt trời nhỏ đang tỏa sáng trong bụng con vậy. Người bố mỉm cười, đôi mắt lấp lánh niềm tự hào khôn xiết. Ông ôm chặt lấy cậu con trai bé bỏng vào lòng. Ông biết rằng bài học về sự tử tế không còn là những con chữ khô khan trên trang giấy nữa, mà nó đã thực sự nảy mầm trong trái tim của gấu. Gấu ngước lên nhìn bố, khẽ thì thầm. Con muốn giống như những người đã giúp đỡ bố ngày xưa. Con muốn là một người tử tế. Dưới ánh hoàng hôn buông xuống, bóng hai cha con đổ dài trên mặt đường. Một người bố ngồi xe lăn và một cậu bé đang chập chững những bước đi đầu tiên trên hành trình trở thành người tử tế.
Thế giới ngoài kia có thể còn nhiều khó khăn, nhưng chỉ cần sự tử tế còn được truyền đi, thì ở đó luôn có hy vọng. Chào bạn, mình là Nguyễn Bắc Khanh, admin nhóm người khuyết tật trên Facebook với hơn 31.000 thành viên. Mình là một người cha phải ngồi xe lăn vì khuyết tất cả tay lẫn chân. Trên kênh Người Khuyết Tật Làm Cha, mình chia sẻ hành trình làm cha và đời sống của người khuyết tật.